Hostile mùa 10 sẽ trở lại trong bản cập nhật sắp tới. Tính đến hiện tại, Riot Games đã ra mắt 14 mùa đấu trường chân lý với một loạt những chủ đề, tộc hệ, tướng cũng như lõi nâng cấp và các cơ chế độc đáo khác nhau. Tuy nhiên, có không ít game thủ yêu thích mùa 10 Remix Rumble. Nguyên nhân vì ngoài những tộc hệ hấp dẫn, mùa 10 còn có âm nhạc được đánh giá là hay nhất trong lịch sử tựa game này. Chia sẻ thêm về mùa 10, với những game thủ đã quên hoặc chưa từng chơi thử, thì đây được coi là một mùa đấu trường chân lý rất đáng trải nghiệm với những tộc hệ hấp dẫn như 8-bit, K1A, đồng quê. Và đặc biệt là Hostile, cái tên được coi là điểm nhấn đem lại nhiều cảm xúc nhất trong mùa 10. Thế nên sẽ không quá bất ngờ khi nhiều game thủ đồng loạt vào spam Hostile khi mùa 10 trở lại trên các máy chủ chính thức. Tất nhiên, mùa 10 cũng sẽ không được đem trở lại với phiên bản y hệt như trong quá khứ. Thay vào đó, Riot Games sẽ đưa vào thêm một số nội dung để gia tăng tính hấp dẫn như lõi nâng cấp, kỳ ngộ mới. Theo dự kiến, mùa 10 Remix Rumble sẽ được ra mắt trên máy chủ chính thức vào ngày 14 tháng 5 sắp tới.